Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Tựa đề ngày hôm nay thì Tân đặt tên đó là Ao Hoang, là cái câu chuyện này nó liên quan đến một cái ao. Câu chuyện này là Tân nhận được đã lâu rồi, có một cái người anh. Thì anh này hiện tại là đang ở miền Tây, quê ở An Giang. Thì cái công việc của anh này khi mà kể câu chuyện cho Tân thì anh đang làm công nhân nhà máy. Thì anh chỉ nói anh là công nhân nhà máy thôi, anh không nói là làm về nhà máy gì. Còn cái câu chuyện xảy ra với ảnh thì lúc đó ảnh chưa có công việc, ảnh chưa có đi làm. Ảnh thuộc dạng giống như ai kêu gì làm đó, nhưng mà nghề chính là đi câu cá để mà bán lại cho trong xóm, rồi sẵn có lương thực thực phẩm ăn luôn. Thì những cái người câu cá giống như anh này thì rất là thích đi câu. Thứ nhất là ao hoang. Ao hoang như là cái ao đó không có người nào mà chăm sóc, không có chủ. Thì những cái ao đó nhiều khi có nhiều cá to. Hai là câu trộm. Câu trộm thì các bạn biết rồi, nếu ai làm mê câu cá thì cũng phải 1-2 lần đi câu trộm ao người ta. Cái cảm giác nó cũng vui, nhưng mà không nên ha các bạn. Lỡ bị bắt rồi xảy ra ẩu đả nó không có tốt. Thì vào thời gian đó là ảnh đi câu rất là nhiều. Ảnh đi câu chỗ này chỗ kia, nhưng mà cá nó không có lớn, cá nhỏ. Mà cá nhỏ thì để dành kho với ảnh ăn thôi, chứ bán không có được tiền. Thí dụ như câu cá mà con tầm ký mấy trở lên thì người ta mua rất là nhiều. Đặc biệt là anh chỉ câu được cái 2 loại là cá tra với lại cá rô phi. Còn những loài cá khác thì hình như là do anh không có điều kiện mua cần câu hay là mồi như thế nào đó. Thì Tân không có hiểu lắm về cái câu cá. Tại vì Tân cũng có thích câu, nhưng mà Tân cũng không có đủ điều kiện để mà đi theo với cái chuyện mà câu mà chuyên nghiệp. Thì ảnh được cậu của ảnh mới nói rằng là mày đi qua cái quận bên kia, tao thấy có cái ao hoang mà hình như người ta không ai câu hết trơn á. Mày qua mày câu thử có cá lớn không, mày về mày bán có tiền. Mà lỡ tìm được 1-2 con bự bự nấu canh chua ăn nhậu. Ảnh nói đâu, quận nào. Thì thật sự ra ở dưới quê các bạn, người ta dùng từ quận chắc tôi nghĩ là nó to lớn, nhưng mà nó giống như từ hẻm này qua hẻm kia hay xã này qua xã kia gì đó. Theo tôi nghĩ là như vậy, tại vì ảnh dùng cái từ nhưng mà ảnh tả cái đoạn đường rất là ngắn, hay là nó giáp ranh nhau hay sao đó mình không biết. Thì ảnh mới nói là ở bên đó nó có cái ao hoang. Thì ảnh mới đi ra đó ảnh câu, ảnh đem cần đem mồi rồi ra chuẩn bị. Thì ảnh thấy cái ao ngon lành quá, nhìn xa xa là cá nó ụt liên tục là biết có cá. Thì ảnh mới bắt đầu ảnh rải một số mồi nhẹ nhẹ xuống để mà thu hút con cá đó. Ảnh bắt đầu xuống cần ảnh câu. Thì khi mà ảnh thả cái cần ra ảnh câu đó, chỉ trong vòng khoảng nửa tiếng thôi là ảnh trúng đâu đó khoảng 3 con cá tra mà rất là lớn, là trên 1 ký mấy, là coi như là ngon lành. Thì đang câu gì đó thì trời bỗng kéo mây đen, mưa lớn. Mà các bạn biết là mưa ở những cái vùng đó nó khủng khiếp dữ lắm. Thứ nhất, thứ hai là không có cái gì để che, là nó giống như là bạn bị mưa đá gì đó, nó văng vô mặt nó đau mà nó khó chịu dữ lắm. Mà các bạn biết đi câu cá mà trời đang nắng bỗng chuyển sang mưa thì cá nó bị sốc nhiệt, nó không ăn. Thì anh này mới cuốn cần đi về, mà anh nghĩ trong bụng là bữa nay coi như ngon lành. Được 3 con cá mà mỗi con ký mấy, gần 2 ký. Thì 1 con để nhậu, 2 con để bán. Đó, ảnh mới bận áo mưa vô, ảnh sửa soạn, ảnh thu cần gì hết, anh đi về. Thì đang thu cần đi về thì anh nhìn xa xa ở bên cái bờ bên kia, anh nhìn thấy bóng một cô gái. Mà cô gái này lúc đứng lúc ngồi, anh không biết là đang làm cái gì mà lúc đứng lúc ngồi. Nhưng mà tại vì lúc đó mưa, mà mưa quá lớn, bên bờ bên này bên kia nó trắng xóa mưa hết, nhìn không có thấy rõ, chỉ thấy hao hao hòm hòm. Cái cô này vừa đứng vừa ngồi, xong rồi một lát là cổ ngồi luôn ở trong cái bụi cây dài ở bên đó. Thì ảnh mới la lớn lên, ảnh nói là có cần áo mưa không? Thì qua đây tôi có nè, tôi mang theo 2 cái, mang dư cái, ngày mai ra trả lại tôi. Thì ngày mai anh định ra câu nữa, thì cái hồ này ngon lành. Thì không nghe bên đó trả lời.
Mà anh này là một người cũng tốt bụng các bạn. Ảnh mới nghĩ rằng là chắc cái cô bé cổ ngại, cổ không dám qua lấy áo mưa, hay là sợ mình đàn ông á làm gì cổ, thì ảnh mới đem cái áo mưa thứ hai của mình, ảnh chạy qua bên đó. Thì khi chạy qua tới cái bụi cây dại á thì không thấy cổ nữa, ảnh mới đặt cái áo mưa lên cái bụi cây dại đó. Ảnh mới đi về chỗ bên ảnh mới la lớn một lần nữa là: tôi đi rồi nha, tôi để áo mưa trên bụi cây dại đó, có gì thì bận đi, chứ về nó bệnh, ngày mai ra trả tôi. Thì ảnh đi về, ảnh đàng hoàng, ảnh không có ý gì với cô gái đó hết, ảnh là người đàng hoàng. Ảnh mới đi về. Ảnh về thì đêm đó mới là làm cái lẩu, nấu canh chua, nhậu thì ảnh mới nói chuyện với lại mấy người bạn của cậu á, ông mà chỉ cái ao quan đó đó, là con câu được ở chỗ ao đó 3 con, ngầu lắm này kia các kiểu. Thì có một đứa em mới nói là mai đi câu nữa đi anh, em cũng muốn đi câu để kiếm chút đỉnh. Anh nói ok, vậy mai mày theo tao. Rồi ơi, ra ngoài câu đã lắm. Rồi bắt đầu xóm tụ cái chỗ ao hoang đó lên. Rồi sáng hôm sau là mới kéo ra đó câu. Thì lúc này là anh đi với lại một người em ra đó, thì mang theo luôn cả cái dù bự để cắm là câu trong trời mưa luôn. Cái kiểu mà sung sung, cái kiểu mà hừng hực, là tuổi trẻ mà đang câu cá ngon lành mà. Thì ra đó là đúng như rằng vừa ra hai anh em vừa cắm câu xuống là coi như giật cá ầm ầm luôn. Cá con nào cũng ký mấy, gần 2 ký, con nhỏ nhất cũng 800 gram. Và anh nói vậy đó, câu lên đó là đang để bình thường, đang câu được ngon lành, trời mưa kéo tới nữa. Mưa bắt đầu kéo tới thì lúc này thằng em mới nói là giờ câu luôn anh hay là đi về. Ảnh mới kêu là kéo cái lồng lên coi được nhiêu con cá rồi. Thì kéo lên thì nhiều cá quá, mà hai người bưng về không hết. Đó anh nói thôi bây về mày ơi, để mốt còn câu nữa, chứ câu hết lấy chỗ đâu câu, thôi về. Thì thằng em nói là anh mang theo mấy cái áo mưa, có 2 cái anh cho em 1 cái. Ảnh mới sực nhớ ra là hôm qua có cho con bé bên kia nó mượn, không biết là nó có lấy không. Nếu nó không lấy á, thì chắc còn ở trên bụi cây dại. Ảnh mới kêu thằng em nó chạy qua bên đó coi có không, có thì lấy đem về. Thì thằng em nó chạy qua thì không có áo mưa, nó về nó không có mưa ông nội ơi. Ảnh nói thôi chết rồi, chắc con bé nó lấy rồi mà nó chưa ra nó trả cho mình, còn không chắc nó lấy luôn rồi. Thì mới lên xe về. Thì về bắt đầu về chỗ mình á, về chỗ của ảnh á, vô xóm của ảnh á. Thì anh đợi hết mưa anh đi vòng vòng anh bán. Thì cá bự mà bạn, bán ngon lành, bán dễ lắm. Đi ra chợ là hết mớ rồi, về hết mớ. Ảnh giữ lại 2 con là tầm khoảng 3 ký mấy, gần 4 ký để mà nhậu trong xóm. Thì chiều đó là làm một cái lẩu canh chua nữa để nhậu. Thì các bạn biết là khi mà làm cái lẩu nhậu vậy đó, thì lần đó ảnh làm hơi quá chán, làm hơi quá chén đó, làm quá làm rồi, uống dữ quá, mồi ngon mà cộng với bạn Hiền mà uống quá uống, thì uống quá về không nổi, xỉn quá đi lên xe về không nổi. Thì ông bạn mới nói là thôi ngủ ở đây đi mày, trước cửa nhà tao có bụi dán á, để vô lấy mền cho mày đắp, chứ tối lạnh lắm. Anh này mới nói là tao không sợ lạnh, tao nóng lắm, chịu không nổi, uống rượu nó nóng lắm. Thì bạn nói là đắp không đắp cũng để cái mền kế bên đi, để lỡ tối lạnh đắp, chứ đi dầm mưa mà còn uống rượu rồi ngủ ngoài lề đường nó sao được mày. Thì ông bạn mới vô lấy cái mền cho đắp, thì anh ngủ. Thì anh ngủ mê man, thì bạn biết mà, đi câu mà cả buổi sáng mà giật cá lên là mỏi tay rồi, thấy không, mưa gió ầm ầm là mệt rồi, về còn đi bán cá xong đi mừng cá xong đi nhậu, sức nào chịu nổi, đâu phải trâu bò đâu mà chịu nổi. Ngủ thì trong giấc mơ ổng thấy một cái cô gái đẹp, rất là thuần miền Tây, đẹp đem phải đẹp như là tiên cảnh đâu nha, rất là thuần miền Tây, bận áo đồ bộ, bận bộ đồ bộ, rồi á là mặt á là mắt to đó, mắt to, răng khểnh, mà đứng trong giấc mơ ảnh trả cái áo mưa. Mới nói anh ơi, lần hôm qua anh cho em mượn áo mưa, bữa nay em trả anh nha. Thì anh này mới thấy gì trong mơ mà anh nói ảnh mệt lắm, anh nói anh mệt lắm, tôi xỉn rồi, tôi mệt lắm thôi, cô mang áo mưa về đi, cô để đó cũng được, không sao đâu. Anh đã nói trong mơ ảnh vậy thì cổ nói đâu có được, anh đem tận nơi cho em thì em phải trả tận nơi cho anh.
anh mệt anh để em lo lắng chăm sóc cho anh được không? Thì anh này em nói không, tôi không cần, tôi mệt lắm, tôi muốn ngủ, cô đừng có tới đây nữa, tôi muốn ngủ, tôi lấy được áo được rồi. Dạ trong mơ ảnh cứ đối thoại qua lại với cô đó như vậy đó. Thì rốt cuộc là cổ cứ bắt ảnh phải trả lời là có cho cổ đi theo hay không thôi. Thì bây giờ ảnh đuối quá rồi, ảnh xỉn rồi, ảnh nói thôi muốn làm gì làm. Thì từ câu nói đó một cái là ảnh bị lạnh xương sống, lạnh cái sống lưng. Xong ảnh ngồi dậy, giữa đêm ảnh ngồi dậy mà rượu á, thì chưa tỉnh, người thì mệt, mà ảnh ói quá trời ói. Thì mấy người trong nhà của bạn mới nghe, mới chạy ra, tại sợ anh bị trúng gió anh chết. Các bạn biết dầm mưa cả ngày mà, đúng không? Thì anh mới ra cạo gió. Tao nói người nó tím ngắt, tím từ sống lưng, từ nguyên cái lưng nó tím ra tới ngực, hai cánh tay, cái đùi tím ngắt. Thì bạn mới kêu thôi mày vô trong nhà tao mày ngủ đi, chứ mày nằm đây nữa là tao thấy không được rồi đó, sáng mai lỡ có gì là không được. Thì đưa vô người ta xoa dầu này kia rồi ngủ. Sáng là anh khỏe, anh khỏe mới đi về, ảnh mới đi về lại cái nhà mình. Thì khi anh về nhà mình á, thì ảnh mới suy nghĩ hoài giấc mơ ngày hôm qua. Anh suy nghĩ hoài, anh nghĩ không lẽ con bé nó là ma, chứ còn nó trả đồ cho mình nó phải trả đàng hoàng chứ. Mà hôm qua lúc mà bị trúng gió đó thì không biết là có người trả đồ thiệt hay không, hay là ảnh cứ bị giữa thực tế với giấc mơ, mơ mơ màng màng, ảnh không có phân biệt được. Thì khi ảnh khỏe thì mới chạy vòng lại nhà bạn, mới hỏi là mày có thấy áo mưa tao ở đây không, hỏi theo kiểu hỏi phong long. Thì bạn mới nói là không có mày ơi, áo mưa gì, có mưa gì ở đây đâu. Thì ổng mới đi về, nói rồi vậy hôm qua nằm mơ rồi, hôm qua nằm mơ rồi, thôi hên quá, không phải ma quỷ gì hết, chứ còn ma là áo mưa nó phải nằm ở ngay nhà bạn. Ảnh mới đi về nhà ảnh về nhà ảnh chuẩn bị mọi đi câu tiếp. Thì tự nhiên lúc đó cái cảm giác của ảnh có cái mùi hương rất là thơm, mà khi hửi cái mùi hương này đó là ảnh bị buồn ngủ, ảnh buồn ngủ mà ảnh say sẩm luôn á. Thì lúc đó là ảnh mới nghĩ trong bụng mình đó là chắc có lẽ là hôm qua trúng gió nó còn dư âm, cho nên thôi bữa nay nghỉ câu một bữa. Tại vì cái tiền bán cá ngày hôm qua nó là dư cho mấy ngày luôn. Thôi thì nghỉ bữa đi, ở nhà nghỉ ngủ. Ảnh lại đi ngủ. Ảnh ngủ á, giữa ban ngày ban mặt nha, anh định đi câu là cũng gần gần trưa, là cũng giữa ban ngày ban mặt rồi. Mà anh ngủ anh thấy cô đó ngồi trong nhà. Cô đó ngồi trong nhà, cô đó đi vòng vòng trong nhà, cô đó soạn đồ, cô đó rửa chén, cô đó làm tùm lum hết trơn. Cảnh mới hỏi là cô làm gì trong nhà tôi. Cô nói bây giờ em là vợ anh rồi, anh đồng ý hôm qua rồi. Anh mới hỏi cái áo mưa tôi đâu. Anh mới hỏi cái áo mưa đó. Cô mới là tại vì bây giờ là vợ nhau rồi, áo mưa của anh em để trên giường kìa, em đâu có giữ đâu, sao anh hung dữ với em vậy. Thì khi nói đến đây ảnh mới siêu lòng, ảnh ngồi ảnh nhìn ảnh mới hỏi trong mơ luôn mà, ảnh hỏi là cô là ma hả, cô là ma hả, sao cô cứ vô trong đầu tôi hoài vậy. Thì cô này mới trả lời là em là ma, em chết ở ngoài ao hoang á, em là ma đó, em tên Thúy, em là ma. Ảnh nghe xong ảnh sợ quá các bạn. Ảnh nói thôi cô đừng có nhát tôi, cô đừng nhát tôi không có muốn quen với ma, tôi không muốn lấy ma làm vợ, đừng có nhát tôi có ý tốt giúp cho cô đỡ lạnh thôi, cô trả mưa không trả cũng được không sao, nhưng tôi đâu có làm đâu, cô đừng có nhát tôi. Thì cô này cũng mới nói là em tưởng anh thương em, chứ còn vậy em cũng không phiền, tại em biết em là ma, em chết quan ở ngoài cái ao đó đó. Xong cô ngồi cô khóc quá. Anh này mới nói rằng vậy chứ cô là ai, sao cô chết ngoài đó. Thì cổ mới nói rằng là vì nhà của em á, là ở cái chỗ địa chỉ đó, ba mẹ em còn sống, chị em còn sống, nhưng mà ngày đó là em bị hai cái thằng trong xóm á, nó kêu là ra đưa đồ cho nó, tại nhà cổ là làm bánh gai bánh gì đó, ra đưa một chục bánh gai, xong nó bắt cổ, nó quăng lên xe, nó đưa ra ao hoang để mà nó nằm nhục, rồi nó giết, nó chôn ngoài đó. Thì bây giờ gia đình không biết đường đâu mà tìm, tại gia đình cổ tưởng cổ đi qua biên giới Campuchia để mà làm ăn hay là làm cái gì rồi, chứ không có nghĩ là con mình chết. Tại cha mẹ
người ta không bao giờ nghĩ chuyện đó, mặc dù trong lòng người ta lo. Cho nên là cổ nhờ anh này đi qua nhà đó thông báo cho gia đình cổ biết để mà ra đem xác cổ về. Cảnh nói trời ơi cô ơi, tôi biết chuyện thiệt hay chuyện giả, tôi qua tôi nói xong rồi lỡ họ nói tôi giết cô làm sao. Thì cổ mới nói là không có sao đâu, gia đình bên đó biết không có sao đâu, anh cứ kể y chang câu chuyện vậy là được. Thì hôm sau các bạn, ổng ngủ một giấc là qua hôm sau luôn á, ổng tỉnh dậy thì cái chuyện bất ngờ các bạn, cái áo mưa của ổng nó được xếp ngay ngắn ở bên giường của ổng. Ổng nhìn lại cái bếp rồi nhìn lại mọi thứ là đúng y chang trong giấc mơ, mà anh này anh nhớ rõ ràng là anh không có dọn dẹp gì hết. Thì chính vì cái gì vậy đó anh mới tin rằng câu chuyện đó là thật. Thì anh mới dựa theo cái địa chỉ mà cô này nói mới đi tìm. Thì đi tìm tới nhà là cách xa ảnh đến 20 mấy km. Thì đi vô cái chỗ đó là anh hỏi nhà đó. Thì khi vô đến nơi anh kể câu chuyện lại cho gia đình của cái cô Thúy này nghe. Thì khi gia đình của cô Thúy nghe xong họ báo công an bắt ảnh. Tại vì các bạn biết con người ta mất tích ngừng đó năm, người ta không biết ở đâu, tự nhiên có một thằng chạy tới kể câu chuyện con người ta chết, xong rồi duyên âm, rồi xong rồi bây giờ con người ta nhờ nó tới đây để mà hút xác. Thì người ta báo công an mới điều tra, mới hỏi là ở đâu, địa chỉ đâu, rồi sao biết. Anh ấy kể đúng y chang những gì nãy giờ mà Tân kể các bạn thôi. Thì bên cảnh sát họ mới phối hợp thì bên cái chỗ ảnh á, ta nói anh này là người tốt, là người đàng hoàng, không có phải là loại mà thành phần mà lêu lỏng hay là có tiền án tiền sự. Thì họ mới nói là bây giờ cái chỗ đó ở đâu, cái ao hoang ở đâu. Thì anh mới dẫn ra. Thì lúc này là kinh động, rất là nhiều người dân các bạn, người ta bu lại đó, người ta coi. Thì khi mà ra tới cái chỗ cái bụi đó, anh nói là anh thấy cô đó cái bụi này và anh để cái áo mưa trên cái bụi này. Thì khi nói đến đây thì là gia đình của cô đó là ba mẹ với anh chị em ra đứng ngay cái chỗ cái bụi đó. Thì một cái cảm giác rất là đau lòng. Ba mẹ rưng rưng nước mắt, ba mẹ cô đó rưng rưng nước mắt, cảm giác như là có cái mùi hương của con mình ở đây. Mà ảnh nhìn, ảnh chứng kiến thấy sự việc đó luôn. Thì người ta cho đào lên, những người ở đó người ta đào lên. Thì khi mà đào sâu, thật là sâu xuống, phải tầm là 2 mét mấy á, mới thấy bộ hài cốt của cổ nằm ở dưới. Thì lúc này dựa theo cái lời khai đó để mà đi tìm hai người. Một người là cao đen, còn người kia là bị một mắt lớn mắt nhỏ. Thì mà cái kiểu nhận diện đó là ai nhận diện không ra, trong cái vùng nó chỉ có hai người đó thôi. Thì mới tìm được hung thủ là hai cái người làm nhà máy xay bột, thích cô này, trêu ghẹo cô này. Thì nhiều lần không được, mới kêu là bây giờ biết gia đình cô này bán bánh ít bánh gai gì đó, kêu là làm 10-20 cái gì đó đem ra mua. Thì cổ đem ra cổ giao thì là bị bắt. Lúc đó thì khi mà mọi việc như vậy xong phải điều tra cái anh mà kể câu chuyện cho Tân, là điều tra anh này thêm 6 tháng nữa để coi có liên quan gì với nhau không. Rồi điều tra đủ thứ hết thì rốt cuộc phát hiện anh này không liên quan thiệt. Thì đây là một cái câu chuyện về người âm mà người ta kêu anh này đi tìm về gia đình giùm, mà cũng có dính mé mé duyên âm. Thì sau khi giúp xong sự việc hết á, thì ảnh vẫn thấy cô này ở trong nhà ảnh. Thì thay vì ví dụ như đón xác cổ về rồi chôn rồi này kia, làm ma chay này kia rồi, thì cổ phải về nhà cổ vẫn trong nhà ảnh. Cảnh mới nói là sao em không về nhà em đi. Cổ mới nói là em thương anh là người tốt, em thương anh. Thì cổ ảnh nói là bây giờ nói em nghe vậy, thôi ngày mai em theo anh đi, em về lại bên đó anh trình bày chuyện giữa anh với em bên đó luôn, bên nhà của em. Thì ảnh mới hôm sau anh mới qua nhà của cô này. Thì lúc này ảnh là ân nhân mấy bạn, anh là ân nhân, tức là gia đình của bên đó cũng rất là niềm nở. Tỉnh mới nói là con nhờ hai bác nói giùm với em là con với em không có duyên để mà lấy nhau. Tại vì em vẫn chưa có về nhà của hai bác mà em vẫn ở nhà con. Thực ra là con không có dự định là con muốn lấy người âm để làm vợ, mà con muốn em đi siêu thoát để mà đầu thai kiếp khác.
Còn riêng con thì con xin phép trước hai bác là được lạy em ở cái bàn thờ của em á, để xin được làm anh kết nghĩa, anh em kết nghĩa. Chứ còn mà người âm người dương với người âm không lấy nhau được. Thì khi nói đến đây á, là gia đình mà là ba mẹ cô này cũng ra bàn thờ thắp nhang nói thì giống như là cổ đồng ý với bạn, cổ chịu cái chuyện đó, cổ đau lòng mà cổ chịu á. Thì giật anh này thêm cái nữa là anh ói ngay tại nhà cô này luôn. Rồi gia đình của cổ lại cạo gió, lần này cũng tím ngắt, tím đằng trước tím đằng sau, nhưng mà ảnh đỡ. Thì khi mà lên xe của người nhà ảnh á, tại ảnh đi chung với mà một số người em của ảnh nữa, thì khi mà lên xe đó tống ba về thì ảnh chạy không có nổi, mà ngồi phía sau dịnh cũng không nổi, yếu quá mà, bị cạo mà, người âm ta theo mà. Thì lên xe tống ba về thì ảnh thoáng nhìn ngay bàn thờ là thấy cô này đang đứng kế bên, mắt còn rưng rưng khóc, nhưng mà miệng mỉm cười đồng ý. Vì nên cổ chấp nhận cổ đi đầu thai, cổ không có ám anh này nữa. Tại nói đúng ra anh này là một người có duyên với cổ, nhưng mà là ân nhân, không phải là duyên tình yêu. Mà cái cô này cũng là người coi như là cũng là ma hiền đó, chắc là về được với gia đình rồi cho nên cũng là ma hiền đó. Chứ còn cái kiểu mà chết oan vậy đó bạn, mà tuổi còn trẻ đó là dữ lắm, không có đơn giản đâu. Thì đây là câu chuyện mà anh này kể về cho Tân, cũng là một thể loại chuyện ma duyên âm, nhưng mà cái màu sắc nó khác, nó nhẹ nhàng, nó không quá đau đớn, nó cũng không có quá là kinh dị. Nó chỉ là những hình ảnh thoáng qua giữa một cô gái thôi, nhưng mà nó có một vụ án là chết oan ở trong đó. Ở đâu đó còn nhiều những thành phần bất hảo họ tồn tại mà mình không có biết. Đến khi họ gây án thì tạo ra rất là nhiều nghiệp, và rốt cuộc họ phải trả giá các bạn. Án vậy thôi, đã gieo là phải trả thôi. Và Tân nói hoài trong kênh của Tân. Thì đây là câu chuyện của anh gửi về cho Tân. Tân rất là cảm ơn anh đã chia sẻ câu chuyện này rất là hay. Một phút cà khịa nhỏ đến anh. Thứ nhất là không ỷ lại sức mình, nhậu vừa phải, không có dầm mưa dãi nắng quá. Và đặc biệt buổi tối đi vô trong nhà ngủ đàng hoàng, không có ngủ ngoài hiên, không ngủ ngoài chợ, không ngủ ngoài đình ngoài miếu, rất là nguy hiểm là thứ nhất. Thứ hai, nếu mà câu được cá tầm hơn 2 kg, đừng nấu canh chua hoài, ngán lắm. Mình có thể nấu mẻ, ăn với rau chuối ngon hơn. Cá cắt phi lê, cắt lát theo kiểu sashimi đó, cắt lát nhúng mẻ, ăn đến đâu nhúng đến đó, quất xì rượu chuối hâm nóng, tuyệt vời nha anh. Chứ anh câu cá được nhiều quá mà anh nấu có một món à, đúng không? Khán giả nghe ta cũng thấy chua chát, thì chỉ thêm món nữa là nấu mẻ đó. Nhậu rất là đỉnh nha, hái thêm bắp chuối bào vô nhúng. Dưới quê mà bắp chuối nhiều lắm nha anh. Thì có qua có lại thôi, không kể chuyện ma cho Tân kể cho kênh nghe, thì Tân cũng góp ý lại món ăn để anh có thêm phần phong phú trong những bữa nhậu sau này ha. Các bạn thấy sao về câu chuyện của anh ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai. Bye bye.